Các em học sinh lớp 12 thân mến, chúng ta đã đi đến bài số 2, câu A, câu B. Bây giờ câu A, câu C các em. Câu 2C là hãy tìm các điểm cực trị của hàm số y bằng sin x cộng cos x. Như vậy hàm số y bằng sin x cộng cos x, trước tiên tập xác định của nó là D là bằng R. Sau đó ta tìm, ta biến đổi lại cho dễ các em, dễ thấy. Đây là ta đang làm áp dụng quy tắc 2 nha. Quy tắc 2 là tìm đạo hàm cấp 2. Như vậy ta có nè, y sẽ bằng cái chỗ sin x cộng cos x này ta ghi là căn 2 nhân căn 2 chia 2. Vì căn 2 nhân căn 2 chia 2 là bằng 1, đúng không? Bây giờ ta đưa cái căn 2 trên 2 vào. Căn 2 trên 2 là mình chuyển nó thành bằng, chuyển nó thành cos bằng nè sin x cos của pi chia 4. Rồi chỗ đây cộng cho sin của pi chia 4 cos x. Nó sẽ bằng căn 2 sin A cos B cộng sin B cos A là bằng sin của A cộng B, sin của x cộng pi chia 4. Rồi ta làm như thế này nó gọn. Bây giờ ta tính đạo hàm cho nó khỏe. Y phẩy sẽ bằng căn 2 sin lấy đạo hàm bằng cos x cộng pi chia 4. U phẩy bằng 1 rồi. Như vậy mình thấy y phẩy bằng 0 thì tương đương với căn 2 cos x cộng pi chia 4 bằng 0. Tức là cos x cộng pi chia 4 này bằng 0. X cộng pi chia 4 bằng 0 thì x sẽ bằng cos đây này, sin này, cos bằng 0 là nằm chỗ đây. Tức là x sẽ bằng pi chia 2 cộng k pi, tương đương với x cộng pi chia 4 bằng pi trên 2 cộng k pi. Tức là x sẽ bằng, chuyển qua pi trên 2 thì pi trên 4 là bằng pi trên 4 cộng cho k pi. K thuộc z. Rồi bây giờ tôi tìm đạo hàm cấp 2. Y phẩy phẩy thì lấy cái y phẩy đi đạo hàm. Cos lấy đạo hàm là bằng trừ sin, như này sẽ bằng trừ căn 2 sin x cộng pi chia 4. X cộng pi chia 4 đạo hàm bằng 1. Bây giờ ta thế cái góc này vào trong cái y phẩy này. Y phẩy phẩy của cái nghiệm này cộng cho k pi nha, sẽ bằng trừ căn 2 sin của pi trên 4 cộng k pi để cộng cho pi chia 4 sẽ bằng trừ sin pi chia 4 cộng pi trên 4 là pi trên 2 cộng k pi. Như vậy đây mình sẽ xuất hiện cái là k pi nè, sin lên đây nè bằng 1 nè, quay đây xuống đây là trừ 1, k pi là cộng pi cộng 2 pi. Như vậy nó sẽ có hai cái giá trị. Vậy nó sẽ bằng 1 là bằng trừ căn 2 khi k là chẵn và bằng căn 2 khi k lẻ. Như vậy tại chỗ điểm này là đạt cực đại nè, tại vì nó lớn hơn không, tại vì nó nhỏ hơn không là đạt cực đại.
Vậy hàm số đạt cực đại tại x bằng pi trên 4. Ui, nó chẳng cho nên là một cộng cho m 2 pi. Đó. M đi thuộc Z và đạt cực tiểu tại x bằng pi trên 4 cộng cho 2n cộng 1 pi n thuộc Z. Đó, bài này hơi khó nha các em. Bài 2C. Ta sang bài 2D. Bài số 2D là y bằng x mũ 5 trừ x mũ 3 trừ 2x cộng 1. Như vậy đây là đa thức thì tập xác định nó là D là bằng R. Y phải sẽ bằng 5x mũ 4 trừ 3x bình trừ 2. Đây là A cộng B cũng sẽ bằng 0. Cho nên ta có một nghiệm là này bấm máy tính cũng được, không làm như thế này. x4 trừ 5x bình cộng 2x bình trừ 5x bình cộng 2x bình là trừ 3x bình. Đây ta nhóm cái 5 này vào 5x bình còn x bình trừ 1. Đây ta nhóm số 2 x bình trừ 1 bằng ta nhóm x bình trừ 1 ra ngoài còn lại 5x bình cộng 2. Đây là một số dương cộng 2, đây là số không âm cộng 2 là số dương, như vậy không có nghiệm được. Như vậy y phải bằng 0, chỉ có x bình trừ 1 là bằng 0 thôi. Thì tương đương với x là bằng cộng trừ 1. Bây giờ ta tìm đạo hàm y phẩy phẩy. Y phẩy phẩy sẽ bằng 5 lần 4 là 20 x mũ 3. Đây là trừ 6 x. Rồi ta đi tìm y phẩy phẩy của 1 sẽ bằng 20 nhân 1 mũ 3 trừ 6 nhân 1. 20 trừ 6 bằng 14. Lớn hơn 0. Đi ra hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 1. Y phẩy phẩy của trừ 1 bằng 20 nhân cho trừ 1 mũ 3 bằng trừ 20 cộng 6 bằng trừ 14 nhỏ hơn 0. Đi ra hàm số đạt cực đại tại x bằng 1. Vậy câu số 2D sạch xong và bài số 2 ta cũng hoàn thành. Ta qua bài số 3. Câu số 3 có nội dung như sau: chứng tỏ hàm số y bằng căn của trị tuyệt đối của x là không có đạo hàm tại x bằng 0 nhưng có giá trị cực tiểu tại x bằng 0. Thì tại vì ta có cái này nè, tập xác định của nó là D bằng R nha, tại trị tuyệt đối luôn không âm rồi. Thì y sẽ bằng căn của x phi và nó bằng căn của trừ x nhỏ hơn 0. Thì chỗ đây mình sẽ suy ra y phẩy căn x mà đạo hàm thì bằng 1 trên 2 căn x. Còn bên đây mình có y phẩy, đây chính là không cộng với này không trừ, là bằng 1 trên 2 căn của trừ x. Nhưng mà trừ x đi đạo hàm nó là số 1 nữa. Đó. Như vậy mình thấy hai giá trị này đâu có bằng nhau, đúng không? Bởi vì một số âm số dương đâu bằng nhau được. Suy ra y nè, suy ra hàm số không có đạo hàm. Phải,
x bằng 0. Nhưng nó có cực tiểu là tại sao vậy? Nhưng nè, y bằng căn, đây là một số 0,5 thì căn ra nó cũng số 0,5 nên lớn bằng 0. Như vậy y bằng 0 chính là giá trị cực tiểu của nó. Như vậy hàm số đạt cực tiểu tại x bằng 0, khi đó là y cực tiểu bằng 0. Y cực tiểu cũng bằng 0 luôn. Đó, bài số 3 là như vậy. Bài số 4, chứng minh rằng với mỗi số tham số m, hàm số y bằng x mũ 3 trừ m x bình trừ 2 cộng 1 luôn có một điểm cực đại và có một điểm cực tiểu. Câu 4, chứng minh với mọi m, hàm số y bằng x mũ 3 trừ m x bình trừ 2 cộng 1 luôn có một cực đại và một cực tiểu. Thì ta có đây là tập xác định là D bằng R này. Bây giờ ta có y phẩy này. X mũ 3 đạo hàm là 3x bình, đây là trừ 2mx trừ 2. Y phẩy bằng 0 thì ta có delta phẩy sẽ bằng trừ m bình trừ AC sẽ bằng m bình cộng cho 6, luôn luôn lớn hơn 0. Chia ra y phẩy bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1 nhỏ hơn x2. Rồi, người ta lập cái bảng viết kia đây. Đây là x. X đi từ D bằng R nên từ trừ vô cùng cộng vô cùng. Và có hai nghiệm x1 nhỏ hơn x2 nè. 1 y phẩy đây, giá trị A này đang dương thì bên này dương, đảo qua âm dương, tăng lên giảm xuống. Như vậy đây đang vô cùng thì đang trừ vô cùng này. Như vậy nhìn vào bảng viết kia ta thấy có hai điểm cực tiểu, một điểm cực đại và một điểm cực tiểu đây. Hàm số này đạt cực đại nè tại x bằng x1 và đạt cực tiểu tại x bằng x2. Vậy hàm số luôn có một cực đại và một cực tiểu. Luôn có một cực đại và một cực tiểu, điều phải chứng minh. Rồi, tôi qua bài số 5. Bài số 5 này nó rất là dài nè các em. Tìm AB để các cực đại của hàm số đều là những số dương và x từ bằng trừ 5/9 là điểm cực đại. Thì bài này nó rất là dài và rất là nhằn nhằn. Để khi nào có dịp thầy sẽ làm một cái clip về riêng về cái bài số 5 nha. Bây giờ qua bài số 6. Xác định giá trị của tham số m để hàm số đạt cực đại tại x bằng 2. Bài số 6 là xác định giá trị m để hàm số y bằng x bình cộng mx cộng 1 trên x cộng m đạt cực đại tại x bằng 2. Thì cái y này các em, mình rút x ra, nó sẽ là x cộng m rồi cộng cho 1 x cộng m. Nhưng mà hàm số này tập xác định là cái gì đây? Vì cái mẫu là x mẫu phải khác không, là x khác trừ m, d bằng r trừ đi cho trừ m. Đó. Rồi như vậy tới đây mình bằng này, mình gạch đi là bằng x. Như vậy tôi tìm đạo hàm y phẩy. X đạo hàm là bằng 1. Cái này đạo hàm là bằng trừ 1 trên cho x cộng m tất cả bình. Rồi như vậy ta tìm tiếp đạo hàm y phẩy. Cái này đạo hàm bằng 0. Cái này đạo hàm là sẽ bằng trừ nè. U phép v, u phép là bằng 0 luôn, trừ v phép u. V phép là nói lại, đây đạo hàm bằng 0, ở đây có dấu trừ nè. Đây là
u phép v bằng 0 trừ v phép u, trừ v phép là bằng 2 nhân cho x cộng m, rồi x cộng m đo hàm là bằng 1 sẽ bằng 2 trên x cộng m mũ 3. Mà vì hàm số đặt cực đại tại x bằng 2 có nghĩa là gì? Có nghĩa là tại số 2 đó y phẩy nó bằng 0 và y phẩy phẩy 2 nó phải nhỏ hơn không? Y phẩy 2 này và y phẩy phẩy 2 nên là nhỏ hơn không? Đó, như vậy y phẩy 2 là thế nào? Y phẩy 2 đây là 1 trên 2 cộng m là 0. Y phẩy phẩy 2 là đây. Như vậy 2 trên cho 2 cộng m mũ 3 là nhỏ hơn 0. Chỗ đây mình quy đồng lên. Mình quy đồng lên chỗ này nó sẽ là 2 cộng m bình trừ 1 là 4 cộng 4 lên m cộng m bình trừ 1 2 m bằng 0. Số này là số dương và cái này nhỏ không, tức là cái này phải nhỏ không. Đó. Rồi tương đương m bình cộng 4m cộng 3 bằng 0 và 2 cộng m nhỏ không. Rồi hay là a trừ b cộng c bằng 0, cho nên mình phải có m sẽ bằng trừ 1 và m sẽ bằng trừ c chia a, và đây là m sẽ nhỏ hơn trừ 2. Nhỏ trừ 2 như vậy cái số 1 là loại ra, trừ 1 là loại ra, và trừ 3 là nhận nè, bởi vì nhỏ trừ 2. Như vậy là m bằng trừ 3. Như vậy các em học sinh lớp 12 thân mến, bài học số 2 giá trị cực đại, cực trị của hàm số đến đây là hết rồi. Hôm sau chúng ta sẽ chuyển qua bài số 3 giá trị lớn nhất và giá trị nhỏ nhất của hàm số. Bài học của chúng ta đến đây là kết thúc. Xin chào tạm biệt tất cả các em.